Nếu cơ thể là một vương quốc thì tâm chính là vị vua, và kinh tâm chính là con đường mang mệnh lệnh của vua đi khắp cơ thể. Kinh tâm, dòng kinh của thần, huyết và ý chí. Trong Đông y, kinh tâm được gọi là thủ thiếu âm tâm kinh. Cũng trong Đông y, tâm tức trái tim không chỉ đơn thuần là một khối cơ bơm máu, nó được gọi là quân chủ chi quan, vị vua của toàn bộ cơ thể. Đây là nơi thần minh ngự trị, liên quan trực tiếp đến huyết mạch, tinh thần và ý thức của con người. Trong hệ thống kinh lạc, kinh tâm không bắt đầu từ nách như nhiều người lầm tưởng. Nó khởi nguồn từ tạng tâm ở sâu bên trong rồi mới đi ra bề mặt cơ thể. Nội hành. Kinh tâm bắt nguồn từ tạng tâm. Có 3 nhánh quan trọng xuất phát từ đây của kinh tâm. Nhánh tâm phế. Từ tạng tâm, kinh khí lan tỏa ra vùng ngực, rồi có một nhánh liên hệ với phế, tức phổi. Điều đó phản ánh mối liên hệ sinh lý rất chặt chẽ giữa khí và huyết. Tâm chủ huyết, phế chủ khí. Khí vận hành huyết, và huyết là nơi khí nương tựa. Sau đó, kinh tiếp tục đi xuống rồi xuất hiện ra ngoài cơ thể tại vùng trung tâm của nách ở huyệt cực tuyền HT1. Đây là điểm khởi đầu của phần kinh có thể xác định được trên bề mặt cơ thể, mà lát nữa chúng ta sẽ tiếp tục đi theo nhánh này cùng với toàn bộ các huyệt đạo nằm trên đó. Ngoài nhánh chính này, kinh tâm còn có 2 nhánh bên quan trọng. Nhánh tâm mục. Nhánh này tách ra từ tim, đi lên vùng họng và cổ, rồi lên mặt và phân tán quanh vùng mắt. Điều đó cho thấy sự liên hệ của tâm với vùng đầu, mặt và các giác quan. Đây cũng là lý do vì sao khi nhìn vào mắt một người, ta có thể biết được cái thần trong tâm của họ đang an hay loạn. Nhánh tâm tiểu trường. Nhánh thứ 3 này đi xuống xuyên qua cơ hoành và kết nối với tiểu trường. Đây là cơ sở của mối quan hệ tâm tiểu trường. Trong Đông y, 2 tạng phủ này có quan hệ biểu lý. Tâm thuộc âm, thiên về trung tâm điều hành nên được xem là lý. Tiểu trường thuộc dương, thiên về xử lý và phân loại nên được xem là biểu. Trong sinh lý, tiểu trường đảm nhiệm việc phân tách thanh và trọc. Tiểu trường hấp thu phần tinh khiết và chuyển phần cặn bã xuống dưới. Ngoại hành. Trên đường đi này, chúng ta sẽ quan sát được vị trí từng huyệt của kinh tâm. Kinh tâm có tổng cộng 9 huyệt, từ HT1 đến HT9. Huyệt cực tuyền HT1. Như đã nói ở trên, kinh tâm khởi đầu từ tâm tức trái tim, qua phế tức phổi, rồi lộ ra tại huyệt cực tuyền HT1 ở giữa hô nách. Đây là huyệt cực tuyền của tôi. Nó nằm ở giữa hô nách này. Đối diện với huyệt cực tuyền HT1, ở phía trên vai này là vị trí của huyệt kiên ngung LI15. Huyệt cực tuyền thuộc loại huyệt khởi nguyên và ứng hành mộc trong hệ ngũ du huyệt. Cái tên cực tuyền của huyệt có nghĩa là suối ở nơi cao nhất, nguồn nước khởi đầu từ đỉnh cao. Điều này gợi đến hình ảnh nơi dòng khí của kinh tâm bắt đầu lộ ra ngoài cơ thể. Huyệt cực tuyền có ý nghĩa đặc biệt trong cả y học và võ thuật, không chỉ là một huyệt đạo quan trọng để chữa bệnh, mà còn là mục tiêu cực kỳ nhạy cảm và mang tính chiến lược trong võ thuật, trong võ đối kháng cũng như trong võ tự vệ sinh tồn. Huyệt thanh linh HT2. Nào, bây giờ chúng ta đi tiếp đến huyệt thứ 2 của kinh tâm. Từ huyệt cực tuyền HT1, kinh đi xuống dọc theo mặt trong cánh tay để đến với các huyệt tiếp theo của kinh tâm, chạy song song với kinh phế và kinh tâm bảo. Bên này là đường đi của kinh phế, bên cạnh đó là đường đi của kinh tâm bảo, và ở trong này là đường đi của kinh tâm.
Nào, chúng ta đi xuôi xuống phía dưới mặt trong cánh tay này, chúng ta sẽ đến với huyệt thanh linh HT2. Đây là vị trí của huyệt thanh linh trên cánh tay trái của tôi. Huyệt thanh linh thuộc loại huyệt du và ứng hành hỏa trong hệ ngũ du huyệt. Thanh linh có nghĩa là làm cho tâm hồn trở nên thanh thản và sáng trong. Trong y học, huyệt thanh linh cũng có nghĩa là làm thanh thản tâm hồn. Một huyệt có tác dụng đặc biệt đến sự lưu thông khí và chức năng của mô cơ. Trong võ thuật, huyệt thanh linh cũng là một huyệt rất quan trọng cả trong đối kháng và trong tự vệ với những kỹ thuật khóa, triệt và hóa đòn tay đối thủ. Đây, huyệt thanh linh của tôi ở đây, nó nằm ở rãnh trong cơ nhị đầu cánh tay. Nó nằm cách nếp gấp khuỷu tay khoảng 3 thốn. Và với con mắt của võ cần nhanh thì vị trí của huyệt thanh linh nằm ở khoảng 1/3 của đoạn xương cánh tay, từ hố nách đến mỏm khuỷu tay này. Đây là huyệt cực tuyền nằm ngay giữa hố nách. Từ cực tuyền đến đầu trong của nếp gốc khuỷu tay được tính là 9 thốn theo phép đo tiêu chuẩn. Ta chia đoạn 9 thốn này làm 3 phần bằng nhau. Ở vị trí 2/3 kể từ huyệt cực tuyền, ở rãnh trong cơ nhị đầu cánh tay này là vị trí của huyệt thanh linh HT2. Huyệt thiếu hải HT3. Đi qua huyệt thanh linh HT2, chúng ta bây giờ đến với huyệt thiếu hải HT3. Huyệt thiếu hải nằm ở vị trí sát với đầu trong của nếp gốc khuỷu tay như thế này. Đây là huyệt thiếu hải trên tay trái của tôi. Như vậy, đây là huyệt cực tuyền HT1 nằm ở hố nách. Đây là huyệt thanh linh nằm ở rãnh trong cơ nhị đầu cánh tay, cách huyệt cực tuyền 6 thốn. Và đây là huyệt thiếu hải nằm ở sát đầu trong của nếp gốc khuỷu tay này. Nó cách huyệt thanh linh ở phía trên này 3 thốn. Ở phía đối diện bên kia là huyệt khúc chỉ LI11 của kinh Thủ Dương Minh Đại Trường. Huyệt thiếu hải thuộc loại huyệt hợp thủy và ứng hành thủy trong hệ ngũ du huyệt. Thiếu hải có nghĩa là biển nhỏ. Trong hệ thống kinh tâm thuộc thiếu âm, đây là nơi khí của kinh tụ lại như một vùng nước sâu. Huyệt thiếu hải là một huyệt rất quan trọng trong cả y học và võ thuật. Trong y học, huyệt thiếu hải được dùng để thanh tâm hỏa, trị các chứng hỏa xung. Trong võ thuật, huyệt thiếu hải cũng có vai trò cực kỳ quan trọng, không những vì tính chất nhạy cảm của nó, mà còn vì vị trí bản lề của khớp khuỷu tay trong các kỹ thuật liên quan đến thế và lực của đòn. Huyệt linh đạo HT4. Bây giờ, rời huyệt thiếu hải HT3, chúng ta sẽ xuống vùng cổ tay để đến với huyệt linh đạo HT4. Một huyệt có vai trò trung tâm trong việc điều hòa lưu thông khí ở vùng cẳng tay, cổ tay và tim. Đây là huyệt linh đạo trên cổ tay trái của tôi. Huyệt linh đạo thuộc loại huyệt kinh và ứng hành kim trong hệ ngũ du huyệt. Linh đạo có nghĩa là con đường của thần minh, con đường nơi khí của tâm lưu thông để nuôi dưỡng tinh thần và ý thức. Trong y học, huyệt linh đạo có tác dụng điều hòa khí của kinh tâm, thường được dùng trong các vấn đề liên quan đến tâm trạng hồi hộp và mất tiếng do căng thẳng tinh thần. Trong võ thuật, linh đạo cũng là một huyệt hiểm hóc với các mục tiêu triệt khí và triệt lực của đối phương trong khoảnh khắc. Về vị trí của huyệt linh đạo, theo con mắt y học thì huyệt linh đạo nằm ở mặt quay của gân cơ gấp cổ tay trụ, cách lằn chỉ cổ tay 1,5 thốn, tức tương đương với khoảng 1,5 chiều rộng của ngón tay cái mỗi người như thế này. Và theo con mắt của võ thuật thì huyệt linh đạo nằm ở gần phía xương trụ, ở khoảng 1/8 của đoạn xương cẳng tay, tính từ nếp gấp cổ tay, bàn tay đến đầu mỏm xương khuỷu tay như thế này. Đây
Đoạn xương cẳng tay này là 8 phần. Đây là điểm giữa, tức 4/8. Rồi 2/8 và 1/8. Đây chính là vị trí của huyệt linh đạo. Trên thực tế, vị trí này của huyệt linh đạo so với nếp gấp cổ tay cũng tương đương với vị trí của huyệt liệt khuyết LU7. Đây là huyệt linh đạo HT4. Đây là huyệt liệt khuyết LU7. Huyệt thông lý HT5. Tiếp theo, cũng trên mặt trong cổ tay này, cũng trên cái rìa trong của gân cơ gấp cổ tay trụ này, và chỉ cách huyệt linh đạo 0,5 thốn, tức tại vị trí 1/3 khoảng cách từ huyệt linh đạo đến nếp gấp cổ tay, chính là vị trí của huyệt thông lý HT5. Đây là huyệt thông lý của tôi. Nó vừa nằm trên mép trong, tức mép quay của gân cơ gấp cổ tay trụ này, vừa cách huyệt linh đạo 0,5 thốn, tức cách nếp gấp cổ tay 1 thốn. Huyệt thông lý thuộc loại huyệt lạc và ứng hành thổ trong hệ ngũ du huyệt. Tại huyệt thông lý có một nhánh lạc mạch nối với kinh tiểu trường, giống như một đường liên lạc giữa hai kinh này. Thông lý có nghĩa là sự thông thấu. Nó gợi ý khả năng thông đạt giữa các hệ thống, đặc biệt là mối liên hệ giữa tâm và tiểu trường. Và thực tế là huyệt thông lý có ảnh hưởng vượt ra ngoài kinh tâm, tác động đến nhiều hệ thống sinh lý và năng lượng khác nhau, trong đó có các chức năng nói, giao tiếp, vân vân. Huyệt âm khích HT6. Đi qua huyệt thông lý, vẫn trên con đường sát mép trong của gân cơ gấp cổ tay trụ, và chỉ nửa thốn thôi, chúng ta sẽ đến với huyệt thứ 6 của kinh tâm, huyệt âm khích HT6. Đây là huyệt âm khích trên cổ tay trái của tôi. Nó đi xa hơn so với huyệt thông lý 0,5 thốn. Cũng có nghĩa là huyệt âm khích chỉ còn cách nếp gấp cổ tay 0,5 thốn. Huyệt âm khích thuộc loại huyệt khích và ứng hành thủy trong hệ ngũ du huyệt. Âm khích có nghĩa là khe nhỏ của phần âm. Đây là một điểm sâu nơi khí huyết của kinh tâm có thể được kích hoạt mạnh khi cần. Trên thực tế, huyệt âm khích có tác dụng kích thích khí huyết, cả nông và sâu, cả cấp và hoãn. Đặc biệt là nó có tác dụng điều hòa khí huyết của kinh tâm, cân bằng khí huyết sâu trong kinh khi đối mặt với các tình trạng tâm hỏa vượng, đạo hãn, vân vân. Huyệt thần môn HT7. Từ nãy đến giờ, chúng ta đã rất nhiều lần lấy nếp gấp cổ tay trên đường thẳng mép trong của gân cơ gấp cổ tay trụ làm mốc để xác định vị trí các huyệt ở cổ tay này. Đây là huyệt linh đạo HT4. Nó nằm cách nếp gấp cổ tay 1,5 thốn. Đây là huyệt thông lý HT5, cách nếp gấp cổ tay 1 thốn. Đây là huyệt âm khích, cách nếp gấp cổ tay 0,5 thốn. Và đây nằm trên chính nếp gấp cổ tay này, và trên cùng đường thẳng với 3 huyệt kia, chính là huyệt thần môn HT7. Ngoài ra, huyệt đại lăng PC7 và huyệt thái uyên LU9 cũng nằm trên nếp gấp cổ tay như huyệt thần môn. Đây là huyệt thần môn HT7 nằm trên nếp gấp cổ tay phía xương trụ. Đây là huyệt đại lăng PC7 cũng nằm trên nếp gấp cổ tay ở khoảng giữa. Và đây là huyệt thái uyên LU9 cũng nằm trên nếp gấp cổ tay như hai huyệt kia, nhưng ở phía xương quay. Thần môn có nghĩa là cánh cửa của thần. Đây chính là cửa ngõ, nơi thần khí của tâm đi ra và được điều hòa. Huyệt thần môn thuộc loại huyệt nguyên và ứng hành thổ trong hệ ngũ du huyệt. Thần môn là huyệt chủ đạo, nơi tụ tinh khí và sức mạnh của kinh.
Theo y học, với tư cách là cánh cửa của thần như chính cái tên của nó, và nếu coi kinh tâm là cung điện, thì thần môn chính là cổng chính để đón nhận năng lượng thanh khiết từ vũ trụ vào nuôi dưỡng tâm hồn. Thần môn là một huyệt rất quan trọng và cũng rất nổi tiếng, được áp dụng trong nhiều liệu pháp điều trị các loại bệnh tật liên quan đến tâm trạng, tinh thần và giấc ngủ. Trong võ thuật, huyệt thần môn cũng là một điểm quan trọng, vừa có thể là điểm chốt, cẩm nã, triệt lực hoặc triệt trí tức thời, và cũng có thể là điểm mở cho những mục tiêu chiến đấu cụ thể với những huyệt tác động kế tiếp. Huyệt thiếu phủ HT8. Như vậy, chúng ta đã ghé thăm qua hết 7 huyệt của kinh tâm nằm trên cánh tay và cẳng tay. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào lòng bàn tay để đến với huyệt thứ 8 của nó, huyệt thiếu phủ HT8. Chiếu thẳng từ huyệt thần môn HT7 vào lòng bàn tay, dọc theo khe giữa xương bản ngón tay thứ 4 và 5, và tương đương với vị trí của đầu ngón út khi ta nắm nhẹ bàn tay như thế này. Chúng ta sẽ đến với huyệt thiếu phủ HT8. Đây là huyệt thiếu phủ của tôi. Huyệt thiếu phủ thuộc loại huyệt vinh hỏa và ứng hành hỏa trong hệ ngũ du huyệt. Thiếu phủ có nghĩa là cung điện nhỏ. Đây là nơi hỏa của kinh tâm tụ lại trong lòng bàn tay. Theo y học, huyệt thiếu phủ là huyệt vinh hỏa, được ví như là ngôi nhà của hỏa, là sự dương hóa của kinh tâm, là sự tập trung hỏa của tâm. Huyệt thiếu phủ có tác dụng điều chỉnh nhiệt trong lòng bàn tay, thanh tâm hỏa, an thần và minh thần. Trong võ thuật, huyệt thiếu phủ cũng thường được áp dụng trong các kỹ thuật khống chế, cẩm nã và hóa giải. Huyệt thiếu xung HT9. Bây giờ, chúng ta sẽ đến với huyệt cuối cùng của kinh tâm, huyệt thiếu xung HT9. Vượt qua huyệt thiếu phủ, men theo rìa trong của ngón tay út và đến với vị trí ngang với góc trong của móng ngón út, chúng ta sẽ đến với huyệt thiếu xung HT9. Đây là huyệt thiếu xung trên tay trái của tôi. Huyệt thiếu xung thuộc loại huyệt tỉnh mộc và ứng hành mộc trong hệ ngũ du huyệt. Thiếu xung có nghĩa là nơi dòng khí bùng lên lần cuối. Đây là điểm cực của kinh tâm trước khi chuyển hóa sang kinh tiểu trường. Theo y học, với vị trí nằm ở đầu ngón tay, nơi khí dồn về cực điểm và là nơi sung yếu của kinh, huyệt thiếu xung thường được dùng rất hiệu quả trong việc trị hôn mê, trúng độc, tim đập nhanh, vân vân. Trong võ thuật và khí công, huyệt thiếu xung là điểm giao thoa cực kỳ quan trọng. Tại đây, tại vị trí của huyệt thiếu xung, nơi kinh tâm thực sự kết thúc. Đây là nơi khí âm kết thúc để chuyển hóa sang dương, chuyển hóa từ huyệt thiếu xung HT9 của kinh tâm sang huyệt đối xứng với nó ở rìa ngoài gốc móng tay út là huyệt thiếu trạch SI1 của kinh tiểu trường. Kinh tiểu trường cũng bắt đầu chính tại ngón út, rồi từ đó đi lên cánh tay, vai, cổ và mặt. Đó chính là sự tiếp nối của hai dòng kinh chính, kinh tâm, âm và kinh tiểu trường, dương. Có thể nói đây là một điểm chuyển tiếp giữa hai kinh có quan hệ biểu lý. Như vậy, hành trình đi dọc 9 huyệt của thủ thiếu âm tâm kinh không chỉ đơn thuần là việc ghi nhớ những điểm chạm trên cơ thể, mà là sự thấu hiểu về dòng chảy của ý chí và huyết mạch. Trên con đường của kinh tâm, từ nách xuống đầu ngón tay út, có 9 huyệt quan trọng, được gọi là cửu huyệt của kinh tâm. Tên gọi của chúng không phải là ngẫu nhiên. Mỗi cái tên giống như một hình ảnh mô tả sự vận hành của khí, từ trung tâm của tâm đi dần ra ngoại vi của cánh tay. Từ cực tuyển như một nguồn suối khởi đầu, khí trở lên trong sáng ở thanh linh, rồi tụ lại như một biển nhỏ ở thiếu hải. Từ đó, khí tiếp tục đi theo con đường của linh đạo, thông suốt qua thông lý, và đi qua một khe sâu của âm khích. Đến cổ tay, khí bước qua cánh cửa của thần môn, lan vào cung nhỏ của lòng bàn tay, thiếu phủ, và cuối cùng bộc phát ra ở đầu ngón tay út, tại thiếu xung. Đó chính là con đường của khí, từ trung tâm của tâm đi ra ngoại vi của bàn tay.
Hãy nhớ rằng tâm an thì vạn sự an. Dù trong điều trị y học hay trong rèn luyện võ thuật, việc làm chủ được kinh tâm chính là làm chủ được cái thần của chính mình. Sự chuyển giao tại huyệt thiếu xung mà chúng ta vừa tìm hiểu chính là minh chứng cho sự vận hành không ngừng của âm dương. Khi cái tĩnh của tâm âm đạt đến cực hạn, nó sẽ hóa thân thành cái động, cái cương quyết của tiểu trường dương.